Đây là hình ảnh của răng sau khi được làm hoàn thiện. So again, you can go from, this was that patient I was showing you earlier with the poor periodontal disease, crowding, and then this is after restoration. Và các bạn có thể quan sát được đây chính là cái bệnh nhân lúc này mà có tình trạng mô gia chu không tốt và các răng mọc lệch lạc lộn xộn. Thì sau khi tiến hành làm phục hồi toàn bộ hàm thì bệnh nhân nhìn rất là có một nụ cười rất là đẹp. And this is the intraoral view. These are the implants, and these are her prostheses. Đây là góc nhìn ở phía trong miệng thì các bạn có thể quan sát được thấy các cái đuôi implant và hàm giả. And the radiographs. So this. Đây là hình ảnh X-quang của phục hồi toàn bộ. This was before and after. Ở phía trên là hình ảnh của bệnh nhân trước khi thực hiện thủ thuật và ở bên dưới là hình ảnh sau khi thực hiện. This technique called an all-on-4, where you use only 4 implants or 5 implants, and you restore the entire dentition with just a couple of implants. Và chúng tôi tiến hành phục hồi lại toàn bộ ở một cung hàm với chỉ 4 đến 5 triệu implant. Any questions? Phần trình bày của tôi là đến đây là kết thúc. Các bạn có câu hỏi không? Periodontal emergencies. This lecture is going to cover more topics that involve disturbances in the neural periodontium that your patients might present with and have pretty. Tôi gặp lại các bạn và trong các cái buổi hội nghị của chúng ta thì có rất là nhiều đề tài báo cáo về nha chu. Và hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn là các cấp cứu nha chu thường gặp. So these are some of the things that we're going to be taking a look at today. So we'll go through each of these types of cases and presentations that you may encounter in your day-to-day practice. Just taking a look at these, this, and this. Có rất nhiều cái ca lâm sàng, ca bệnh và chúng tôi sẽ trình bày hôm nay và rất là nhiều hình ảnh tôi muốn giới thiệu với các bạn. Okay. The topics that we're specifically going to address are pericoronitis, gingival abscesses, periodontal abscesses, necrotizing ulcerative gingivitis, necrotizing ulcerative periodontitis, and hypersensitivity. Và các cấp cứu nha chu mà tôi muốn giới thiệu với các bạn hôm nay là gồm có viêm quanh thân răng, áp xe nướu, áp xe nha chu, viêm nướu hoại tử lệ lết, viêm nha chu hoại tử lệ lết và tình trạng nhạy cảm răng. Okay, so pericoronitis. I'm sure we've all seen this. This is pretty prevalent in the younger population with our patients who are anywhere from 16 to 25 when erupting third molars are coming in. Cái tình trạng mà viêm quanh thân răng thì thường hay gặp ở những người trẻ, những người từ 16 đến 25 tuổi và đang mọc răng cối thứ ba. And pericoronitis is an acute inflammation of the gingiva and mucosa surrounding a partially erupted tooth, and that is why it generally happens with third molars. Viêm quanh thân răng ở đây đó là một tình trạng viêm cấp tính ở cái xung quanh răng mới mọc lên một phần hoặc là bị mọc một kẹp. You can take a look right over here, and you can see the pericoronitis around tooth number 448. Như cái hình các bạn có thể quan sát thấy đó là tình trạng viêm quanh thân răng ở cái răng 48. You can see that it's occurring around the partially erupted third molar, and the overlying flap of gingival and mucosal tissue actually traps food debris. Các bạn có thể thấy là vi khuẩn và các mảnh vụn thức ăn sẽ bị nhồi nhét vào trong cái mô mềm ở xung quanh răng này. Other times, pericoronitis can occur because of the fact that the opposing third molar, the 1-8, is traumatizing the tissue. Và với sự hiện diện của cái răng số 8 đối diện là răng 18 thì có thể gây xăm chấm lên cái vùng mô này. Some signs and ways to diagnose the pericoronitis. You can see that the tissue is generally red, swollen. Các bạn có thể thấy hình ảnh sưng và đỏ của các mô mềm ở vùng răng số 8.
when there's significant plaque and other debris in the area, you can also sometimes get an exudate of pus. Một số trường hợp á, thì ở đây có nghĩa là tạo mũ. Generally, when a patient presents, as with a lot of my patients that I've seen in my practice, they complain of a lot of pain. They'll have partial trismus because their muscles are guarding in that area. Một số bệnh nhân của tôi thì than phiền là nó rất là đau. Sometimes they may also present with a mild fever and just overall general malaise. Và một số thì cần phải có cái mệt mỏi và có thể có sốt. Okay, so treatment of pericoronitis. The best treatment is generally to remove the offending source. And here, what we tend to do initially is irrigate the flap. Sau đây là cái cách điều trị của bệnh viêm quanh thân răng á, thì phương pháp tốt nhất á, là chúng ta mổ bỏ cái răng đó đi. Yeah. In irrigating the flap, generally what we would take is a monojet syringe filled with a solution such as Paradex, and go ahead and debride all of the plaque and bacteria underneath the area. Following that, you can do some ultrasonic instrumentation, such as using a scaler or a ProfiJet, and again, just clean out the area and make sure that it's bacteria-free as much as possible. Nếu không thì các bạn có thể rạch vạc, sau đó dùng xi lanh để bơm rửa cái phần bên trong, sau đó cạo cao và để làm sạch cái phần răng ở bên trong. If the pericoronitis is not due to plaque accumulation underneath the occlusal surface of the tooth, then what we can consider is actually extracting the opposing third molar, because that will remove the source of the trauma to the area. Một số khi bị chấn thương á, thì chúng ta có thể là nhổ bỏ cái răng đi. Chúng ta có thể nhổ bỏ cái răng số 8 đối diện để tránh bị chấn thương. Số 1. Antibiotics you can prescribe if there are systemic complications such as fever, but for the most part we don't need to. Well, it's up to your judicious judgment, but you do not need to prescribe antibiotics for pericoronitis because removal of the offending tooth will solve the problem. Một số trường hợp khi có biến chứng toàn thân, ví dụ như bệnh nhân cảm thấy mệt mỏi, thì chúng ta nên buộc cho bệnh nhân sử dụng kháng sinh. Nhưng mà không phải lúc nào sử dụng, nhưng mà viêm quanh răng này thường là không sử dụng kháng sinh toàn thân, chỉ cần loại bỏ những cái nguyên nhân mà gây viêm là đủ rồi, không cần vậy như ông nói khác. Okay, so the next thing we're going to cover is a gingival abscess, and this is a localized purulent infection that involves purely the marginal gingiva and interdental papilla. This does not involve the actual periodontal attachment. Tiếp theo là phần áp xe nướu, thì là áp xe nướu là một cái tình trạng nhiễm trùng tụ mũ cục bộ ở viên nướu hoặc là gai nướu, và cái phần có thể hoặc là không liên quan đến dây chằng nha chu. Okay, so we take a look at something like this, and generally what's the first thing that you think of? Đây là hình ảnh mà các bạn có thể nhìn thấy đầu tiên. Kind of looks like a pyogenic granuloma, right? Pregnancy-associated gingival condition. Nó có thể có hình ảnh tương tự như là hình ảnh u hạt sinh mũ và u hạt ở những bệnh nhân mang thai. That could be one of our differential diagnoses, but this is in fact a gingival abscess, so it's localized. It's localized at the interdental papilla, right over here, and along the marginal gingiva. Trong trường hợp này á, thì chúng ta sẽ chẩn đoán phân biệt bằng cách là cái khối sưng ở đường viền nướu và thường liên quan đến đường viền nướu và gai nướu. Sometimes the infection may actually lead to some pus formation. Generally, the best avenue of treatment for this is, again, to debride the area, similar to the pericoronitis, and remove the offending source, and that would be the local bacterial load.
Trong trường hợp này thì cũng tương tự như vậy thôi, nghĩa là muốn điều trị nó thì phải loại bỏ cái nguyên nhân cái bệnh lý mà áp xe nướu, nghĩa là mình cắt bỏ đi thì là nó cũng sẽ hết cái quá trình nhiễm khuẩn này thôi. Sometimes if it's not due to generalized plaque accumulation in the area, we can see foreign body impaction, and that for the most part, people who like soft food or hard foods like popcorn, sometimes they can get the husk kernels stuck in the area, and that can be quite painful and lead to one of these gingival abscesses. Một số trường hợp thì chúng ta có thể tìm thấy dị vật ở trong cái vị trí mà gây áp xe nướu này. Ví dụ như đôi khi có thể là cái phần lưỡi của các cái mảnh bắp rang bơ, hoặc là So similar to the pericoronitis, treatment by debriding the area with ultrasonic instrumentation or just irrigation will help the lesion resolve itself. Cách điều trị của áp xe nướu ở đây là đầu tiên là chúng ta phải dẫn lưu cái ổ áp xe, và sau đó là tiến hành bơm rửa cái ổ áp xe. Yeah, a good solution that we tend to use to irrigate these pockets, especially with most periodontal conditions, is chlorhexidine gluconate 0.12%, otherwise known as Paradex or. Chúng ta có thể bơm rửa với lại dung dịch chlorhexidine gluconate 0,12%. Yeah, the next thing we're going to cover is a little bit more involved than the gingival abscess. We're now moving into the periodontal attachment apparatus, and that is a periodontal abscess. And so it's a very similar condition, except now we're having a localized bony destruction. Tình trạng viêm nha chu thì thường là cái tình trạng viêm nhiễm khu trú tại chỗ, và nó ảnh hưởng đến các cái bùn nha chu mà có thể gây phá hủy xương. Okay, so you can take a look over here, and you can see the localized bony destruction of the interdental area between 4 7. Các bạn có thể thấy hình ảnh của viêm nha chu ở răng 46. It is a localized inflammatory process, which is why we see the bony destruction, and it's generally associated with lateral periodontal pockets or furcations, and it can be something that's acute, which affects the patient right away, or something that's been there for quite a while, referred to as chronic. Ở đây là tình trạng viêm nha chu đang tiến triển với cái túi nha chu và phá hủy xương ở vùng mà chi chân răng 46. Some signs and symptoms that we generally see with the periodontal abscess is severe pain. Một số trường hợp thì các bệnh nhân có cái cơn đau dữ dội. Soft tissues will generally also have a good deal of swelling, and because the periodontal apparatus is involved, the patient will now have tenderness to percussion. Và bệnh nhân thì mô mềm của bệnh nhân thì thường sưng đau, và bệnh nhân rất là nhạy cảm khi gõ. With enough inflammation present, the involved tooth can also be seen to extrude, and that'll again exacerbate the tenderness and the hypersensitivity of the tooth. Đối với bệnh nhân thì một số có xảy ra tình trạng là nhạy cảm răng. Và có một số răng liên quan đến tình trạng nha chu này thì thường bị trồi. As with any other periodontal condition, once we start seeing localized bony destruction, we can start seeing mobility in the involved tooth. Và đối với những cái răng này thì thường bị lung lay và di lệch. I like that. Okay. So the treatment of a periodontal abscess is we can break it down into two different stages. Quá trình điều trị ở những bệnh nhân bị viêm nha chu thì thường gồm có 2 giai đoạn. The first stage is to make sure that we alleviate the patient's pain and
chief complaint, and generally that is through drainage of the abscess to manage the acute symptoms. Trong cái giai đoạn đầu tiên quá trình điều trị thì chúng ta sẽ làm giảm nhẹ các cái triệu chứng giống như là đặt chẩn lưu. And to drain the abscess, generally, again, we're using ultrasonic instrumentation as well as irrigation with Boraxin and gluconate. Có thể là tiến hành bơm rửa hoặc là cào cao nạp vú. If there are systemic complications, again, fever, malaise, and we can consider prescribing antibiotics for the patient. Nếu bệnh nhân mà có các triệu chứng toàn thân, mệt mỏi, sốt thì chúng ta có thể cho bệnh nhân sử dụng kháng sinh. To alleviate the patient's complaint of tenderness to biting or to percussion, and then limited occlusal adjustment may be in order, and that would just be slightly taking the tooth out of occlusion or to manage the functional relations of the tooth. Nếu như mà bệnh nhân có một số cái than phiền là đau hay nhạy cảm khi bệnh nhân cắn hàm lại thì có thể điều chỉnh khớp cắn. So after we remove the patient's immediate complaints, the second stage is now directed at the elimination of the periodontal pocket. So we're going to try to resolve the destructive inflammatory process that has led the patient to where they are now. Giai đoạn điều trị thứ hai là chúng ta sẽ tiến hành loại bỏ các cái túi nha chu. So after getting the patient comfortable, what we're going to do is take a surgical approach and actually open full thickness flap in order to expose the intrabony defect, and from there we can go ahead and remove the granulation tissue and promote better healing of the area. And a bone graft would be in order to appropriately fill in the periodontal defects. Tiếp theo là chúng ta có thể tiến hành là tạo vàng và loại bỏ các cái mô hạt, mô nhiễm trùng và ghép có thể ghép xương. Grafting is beyond the scope of this lecture, so that is something that we can cover potentially next time. Về vấn đề ghép xương thì có thể là hơi ngoan một chút so với bài giảng hôm nay, cho nên tôi xin tạm biệt mà trên 3 năm cả. Okay. Now, there's some minor differences that are quite important that we need to distinguish in order to establish an appropriate diagnosis for the patient. Đây là một số cái đặc điểm để giúp chúng ta chẩn đoán phân biệt giữa viêm nha chu và là các cái áp xe nha chu. So we need to make the important distinction. We need to make the important distinction between a periodontal versus a periapical abscess. Sorry, can you speak again? Oh, sorry. The distinction that we're going to make for the diagnosis of the patient is the difference between a periodontal abscess and a periapical abscess. Yeah, chúng ta cần phải phân biệt giữa áp xe nha chu với lại các áp xe ở vùng quanh chóp. Because the treatment modalities may be a little bit different depending on which the case is. So let's take a look right now. On the left-hand side, you'll see the general characteristics of periapical abscesses, and on the right-hand side, you will see a periodontal abscess. Ở phía một bên trái thì tôi có đề cập đến những cái cách để nhận biết cái bệnh lý vùng quanh chóp, và một bên phải là các bệnh lý về nha chu, bệnh viêm nha chu. Notice that the main synonymous characteristic between the two is sensitivity to percussion. Đầu tiên là cái tình trạng nhạy cảm răng khi mà gõ. So with sensitivity to percussion, that is a sign that we'll see in both. But the main difference between the two is that you'll see that with a periapical abscess, the tooth is non-vital, and generally that would best be remedied with root canal therapy. With a periodontal abscess, the tooth is still vital, and so scaling and root planing would be the better treatment modality. Đối với những răng mà bệnh lý vùng quanh chóp thì thường thì không có phản ứng của răng khi gõ, có phản ứng của răng khi gõ, và vì vậy chúng ta cần phải tiến hành điều trị nha chu, còn điều trị nội nha. Còn ở các cái bệnh lý ở vùng bệnh lý áp xe nha chu thì răng sẽ
còn sống và không cần phải điều trị nội nha và có thể có những cái phương pháp điều trị tốt hơn. The next condition we're going to go through is necrotizing ulcerative gingivitis, otherwise known as NUG. NUG? Not NUG. Bệnh lý tiếp theo tôi muốn giới thiệu đó là viêm nướu hoại tử lở loét, hay còn gọi là NUG. In this condition, you'll generally see gingival necrosis. Let's go ahead and take a look at the picture. Okay. Đây là cái tình trạng viêm nhiễm đặc trưng với sự hoại tử nướu. So, necrotizing ulcerative gingivitis has been around for quite some time. It was first described in 400 BC, and we've seen it throughout the years described as different things. The general manifestation that you'll see is punched out papillae, as you can see right over here, and a rolling of the gingival borders. The patient generally presents with a very fetid odor, very bad breath, and the infection itself is bacterially caused. Bệnh viêm nướu hoại tử lở loét thì đã phát hiện cách đây rất lâu rồi, từ cách đây khoảng 400 năm trước công nguyên. Thì đặc trưng thì các bạn có thể thấy là trên hình ảnh là những cái hình ảnh lõm vào của gai nướu và hình ảnh biến dạng của cái đường viền nướu, và bệnh nhân thì sẽ có hơi thở có mùi kim khí. Some of the predisposing factors for necrotizing ulcerative gingivitis include stress, immunosuppression such as HIV, as well as it's been correlated with smoking as well. Các yếu tố làm dễ ở đây thì có thể là do bệnh nhân căng thẳng, bệnh nhân sử dụng các bệnh nhân mà hút thuốc lá và bệnh nhân bị nhiễm HIV. Okay. So again, you can see stress is a main factor, as well as smoking, poor oral hygiene, as well as neglect also contribute to the inflammation and the overall infection. Ở đây thì stress là một cái nguyên nhân cao có thể dẫn đến cái tình trạng viêm nướu hoại tử lở loét này. The causative bacteria have been described as a combination of fusospirochetal bacteria. I don't know if that translates. Và cái yếu tố bệnh căn ở đây có thể là các cái loại xoắn khuẩn và vi khuẩn hình thoi. Okay, so the diagnosis for ulcerative gingivitis is based on the clinical findings, and generally the patient will present with painful bleeding gums because the gingiva will tend to slop off. You'll see ulcerated, punched out papilla, similar to what you can see right over here. Necrotic tissue with the pseudomembrane, as you can see the white areas right over here. Để chẩn đoán của cái bệnh viêm nướu hoại tử lở loét này thì chủ yếu là dựa vào thăm khám trên lâm sàng, thì bệnh nhân sẽ có cảm giác rất là đau và sưng nướu. Như các bạn có thể thấy trên hình đó là tình trạng đỏ và cái tình trạng sưng đỏ ở đường viền và gai nướu. Và ngoài ra thì có thể có cái vùng hoại tử có giả mạc màu trắng ở phía trên. Okay, so in order to treat necrotizing ulcerative gingivitis, we have three objectives. The first is to control the bacteria. The second is to educate the patient and ensure that they bring their oral hygiene up to a better state. And the third is to try to eliminate the predisposing factors, such as stress or smoking. Để điều trị cái bệnh viêm nướu hoại tử lở loét này thì cần đạt được 3 mục tiêu. Đó là cái kiểm soát cái tình trạng nhiễm khuẩn cấp tính, thứ hai là giáo dục bệnh nhân trong việc kiểm soát hoang bám bằng cách nâng cao cái tình trạng vệ sinh răng miệng của mình, và cái thứ ba là loại bỏ các yếu tố nguy cơ. Okay, so the treatment of NUG occurs in generally 3 steps. In the first step, as with most other periodontal emergencies, we want to
remove the etiologic source, and that's going to involve removing the calculus, plaque, and debris, either through ultrasonic instrumentation or through irrigation. On this first recall, what we want to do is check the patient's oral hygiene to make sure that they better have a grasp on plaque control. Đầu tiên là chúng ta cần phải kiểm tra lại tình trạng vệ sinh răng miệng của bệnh nhân để chắc chắn rằng là chúng ta kiểm soát được cái tình trạng nhiễm khuẩn của bệnh nhân. At this visit, we can also initiate another prophylaxis in order to ensure that the residual plaque and calculus has been debrided, and make sure that the remaining tooth surfaces that are present are polished smoothly so that it does not promote bacterial adhesion. Chúng ta có thể là tiến hành có thể là cạo cao thêm để đảm bảo cái bề mặt răng trơn nhẵn, làm giảm đi cái sự tích tụ của vi khuẩn. Following the second stage visit, which is 24 hours from the first stage, we can now have a third stage visit, in which case the patient will return in another day or two for another evaluation. Thì lần hẹn thứ ba thì sau khoảng 1 đến 2 ngày so với lại lần hẹn đầu tiên. So on the third day, we'll continue to check the patient's oral hygiene, and we need to ensure that essentially prevent the etiologic source from coming back. Ở lần hẹn thứ ba này thì chúng ta cũng phải kiểm tra tình trạng vệ sinh răng miệng của bệnh nhân để So oral hygiene is one of the key elements to treating necrotizing ulcerative gingivitis. Tình trạng vệ sinh răng miệng ở bệnh nhân là một cái chìa khóa quan trọng để giúp kiểm soát được tất cả các bệnh nhiễm trùng răng miệng. So with each of the successive visits, we should see that the overall health, every time the patient comes back, the gums should look better and better. Sau mỗi khi mà bệnh nhân quay lại thì chúng ta đều nhận thấy được là cái tình trạng nướu của bệnh nhân lại trở nên tốt hơn. If you don't see any improvement, we may consider augmenting the treatment with antibiotics. Nếu như mà chúng ta không thấy được sự cải thiện thì cần phải đánh giá lại cái tình trạng toàn thân của bệnh nhân. Because of the type of bacteria that are involved in this type of infection, the antibiotics that we would consider using are primarily amoxicillin or metronidazole. Chúng ta có thể sử dụng kháng sinh amoxicillin hoặc là sử dụng các metronidazole. Okay. And after 7 to 10 days, we can do a final evaluation and ensure that the patient's plaque control is still adequate and sufficient, and make sure that all the local irritants that initially caused the infection are no longer present. Lần kiểm tra cuối cùng thì sau 7 đến 10 ngày thì chúng ta sẽ đánh giá toàn diện lại tất cả để đảm bảo chắc chắn rằng là chúng ta đã kiểm soát được cái mảng bám ở trên răng của bệnh nhân. Okay. So again, I want to reiterate that with necrotizing ulcerative gingivitis, the best response for therapy is oral hygiene. Và một lần nữa, tôi muốn nhấn mạnh với các bạn là cân nhắc cho bệnh nhân về cái thái độ vệ sinh răng miệng là một cái chìa khóa rất là quan trọng. The patient needs to understand that this is something that can reoccur. Và nết thì có thể bị tái phát lại. And if it's not controlled, it can lead to eventually osteonecrosis of the local soft tissue and other localized destruction. Và nếu mà không kiểm soát thì viêm nướu hoại tử lở loét thì có thể gây hoại tử xương và hoại tử phá hủy các cái mô mềm. If after all of our treatment does not work, we may need to consider that there may be other systemic issues that are involved with the patient that they may not be aware of. Nếu mà sau khi nếu mà cái này cũng quan trọng lắm nhưng mình bỏ qua cũng được, nhưng mà nói
tất cả nếu chúng ta điều trị hết sức như vậy mà bệnh nhân vẫn không lành thì mình phải kiểm tra xem thì bệnh nhân có mắc một cái bệnh gì đó hệ thống nó tiềm ẩn đó mà mình không biết, mình phải kiểm tra. We have a few more slides to go through. So the next condition is necrotizing ulcerative periodontitis, which is an advancement of what we just saw in the gingivitis, and this now involves a destruction of the alveolar bone. Cái tình trạng mà viêm da chu hoại tử lở loét là một cái viêm nhiễm, có thể nói là tiến triển hơn. Okay, the same causative bacteria are present, except now the condition has progressed to a more destructive state. Và các cái yếu tố bệnh căn, các yếu tố nguy cơ thì các bạn có thể xem tham khảo ở trên slide. Okay, so you can see here that now we have the gingival recession and the destruction of the alveolar bone, but the clinical presentation is much worse than it was with the gingivitis. Các bạn có thể thấy là cái hình ảnh mà tụt nước, chảy máu nước và phá hủy xương ổ răng ở trên cái hình ảnh này. Our objectives are still the same. We want to control the bacteria, we want to educate the patient in plaque control, and we want to immunosuppression. Yeah. Cái mục tiêu điều trị của loại này thì cũng giống 3 mục tiêu như đây kia, là cũng vệ sinh răng miệng, phải kiểm soát được các yếu tố nguy cơ và and because of the destruction of the periodontium, we may want to consider also periodontal surgery in order to alleviate the bony defects. Vì nó ảnh hưởng đến xương rất là nhiều, cho nên chúng ta cần phải có những cái phẫu thuật nhỏ để mà loại bỏ hết tất cả những cái xương nó hư, loại bỏ những cái vùng phần mềm nó bị tổn thương như vậy. And the last thing that we're going to consider is hypersensitivity, and this is due to the exposed dentin due to the gingival recession of the root surfaces of the teeth. Và cuối cùng là tôi muốn nói đó là tình trạng nhạy cảm răng và có thể xảy ra ở tình trạng là tụt nước và gây phức tạp cho việc vệ sinh và kiểm soát mặt bát. So to alleviate hypersensitivity, the main thing that we want to consider may be to cover up the exposed root surfaces, and so gingival surgery in order to advance the flap so that we can get more root coverage may be a modality of treatment to alleviate hypersensitivity. Cách điều trị của chúng ta ở đây là có thể là che phủ cái bề mặt mỗi chân răng mà bị lộ, có thể là dùng phẫu thuật hoặc là tạo vạt để che phủ. But before we want to try that, we may want to try more conservative methods, such as applying strontium chloride to the tooth, just anti-sensitivity agents, or even consider bonding agent to the root surfaces in order to cover the exposed cementing. Một số thì có thể là sử dụng fluor bôi lên bề mặt hoặc là sử dụng là bonding. Okay. Fluoride works too. Okay, sorry for running a little late. Does anyone have any questions? Be such a success. Xin giới thiệu với mọi người, đây là bác sĩ Shu. Bà đã làm việc rất là tích cực trong việc chuẩn bị cho cái hội nghị nha khoa ngày hôm nay, khi mà mời tất cả các speaker đến ngày hôm nay để nói chuyện với tất cả mọi người. So Dr. Shu started her naval career, and then she's in the Army now, but she's a colonel in the Army, which is the same as a captain in the Navy, and she's also an oral surgeon. Oral surgeon. Bác sĩ Shu thì hiện đang là một đại úy, một đại tá của Hải quân Mỹ, và bà cũng là một bác sĩ phẫu thuật hàm mặt. So without further ado, I'll turn it over to Colonel Shu. Xin chào tất cả mọi người khỏe không ạ? First of all, I just want to say thank you for inviting us and to speak and to give your full attention. Điều đầu tiên tôi muốn nói là xin chân thành cảm ơn mọi người đã cho chúng tôi cái cơ hội được đứng
ở đây ngày hôm nay để trình bày với mọi người những cái chuyên đề mà chúng tôi muốn trình bày, và hơn nữa, quan trọng hơn nữa đó chính là sự chú ý của mọi người, sự lắng nghe của mọi người khi mà chúng tôi trình bày. Pacific Partnership humanitarian mission, and we're here to share our best practices and also our expertise, our experience. But we also want to learn from you and exchange that information. Đối tác với Bình Dương mục đích là cơ hội để chúng tôi có thể chia sẻ với các bạn kinh nghiệm và những cái quan điểm của chúng tôi về y khoa, và điều đặc biệt nữa là chúng tôi cũng muốn được học hỏi từ các bác sĩ của Việt Nam. But let's get started because I know it's almost. Nếu không chúng tôi sẽ trễ giờ trưa mất. And first, what I'd like to know is, in the audience, who are the oral surgeons? Các bạn có thể giơ tay xem ai là những bác sĩ phẫu thuật hàm mặt không ạ? Don't be shy. Dr. Minh. Oral dentist. Những nha sĩ tổng quát ạ. Okay, thank you because we depend on you. Obstructive sleep apnea. Và ngày hôm nay tôi muốn nói về cái chứng ngưng thở tắc nghẽn khi ngủ. How many of you, with just raising your hand, are familiar with obstructive sleep apnea? Trong số các bạn vừa giơ tay lúc nãy đấy, thì bạn nào đã từng gặp cái trường hợp hoặc là biết đến cái trường hợp mà cái chứng ngưng thở tắc nghẽn khi ngủ không ạ? Có ai đã nghe về cái bệnh này chưa ạ? There is the answer. They have heard a lot, but never seen one. Okay, very good. I'm going to have my young soldier, Captain Vu, he's going to stand up and he's going to demonstrate apnea. Apnea is 10 seconds cessation of breathing. So I'm going to count to 10, okay? Bây giờ chúng ta sẽ có một mẫu ở đây, thì ông sẽ demonstrate, có nghĩa là sẽ cho chúng ta xem thử cái việc ngưng thở là như thế nào. Ngưng thở hoàn toàn trong vòng 10 giây hoặc là hơn. Và bây giờ tôi sẽ đếm từ 1 đến 10 và các bạn hãy quan sát nhé. Don't pass out, but I'll catch you if you do. Okay, so we're going to count to 10 seconds, and he's going to take a deep breath and hold his breath. Okay, ready? Take a deep breath. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Exhale. That's apnea. Đó chính là ngưng thở đấy. 10 seconds, at least 10 seconds. Tối thiểu là 10 giây không thở được. Cessation of breathing. How did that feel? Okay. Okay, now imagine doing that every minute when you're asleep. Thử nghĩ xem, đây là chỉ có một lần. Nhưng nếu như chúng ta khi ngủ cứ mỗi 1 phút chúng ta bị ngưng thở 10 giây như vậy thì chuyện gì sẽ xảy ra? I feel a little tachycardic. Heart rate increase. A little, not too lightheaded, but a little bit. Lightheadedness. Nhức đầu. That's about it. All right. Well, thanks, Captain Vu. Let's just give him a round of applause. All right, let's go ahead and go to the next slide. So the reason why I introduced apnea, commonly diagnosed in the United States. Tôi muốn nói về cái đề tài mà ngưng thở tắc nghẽn khi ngủ, bởi vì bây giờ nó đang ngày càng phổ biến hơn. These are my references. Đây là các cái tài liệu tham khảo mà tôi được sử dụng cho bài trình bày ngày hôm nay. And the objectives for this lecture. Và trên bảng là các cái mục đích mà tôi muốn đưa đến ngày hôm nay cho các bạn. Is to just give you a general overview of obstructive sleep apnea. Tôi muốn giới thiệu cho các bạn tổng quan về cái chứng ngưng thở tắc nghẽn khi ngủ. The oral surgeon's role in providing maxillomandibular advancement surgery. Và tiếp theo là tôi sẽ nói về cái kỹ thuật phẫu thuật nâng cơ hàm trên hàm dưới. How we measure success. Cách chúng tôi đo lường tỷ lệ thành công của. I'll go over 2 textbook cases and also 2 cases that I performed during my chief here in my residency. Và tôi cũng sẽ báo cáo một vài cái ca bệnh mà tôi đã gặp phải. And in the end, the most important thing is that you are able to identify candidates who may be suspected to have OSA. Và điều quan trọng và
là chúng ta cũng cần phải nhận dạng được những người mà bị nghi ngờ mắc OSA hay còn gọi là ngưng thở tắc nghẽn khi ngủ. So the incidence in the United States, which I know is underestimated, is 12 million in the United States. Tỷ lệ mắc ở Mỹ mà theo tôi nghĩ là bây giờ người ta vẫn chưa đo đúng cái con số thực tế đâu, con số thực tế có thể là cao hơn, nhưng con số bây giờ hiện chúng tôi đang có là 12 triệu người. Let me just 4% of middle-aged men have OSA, 2% middle-aged women have OSA. Và thường thì 4% các nam trung niên thì sẽ bị mắc OSA, còn nữ trung niên thì khoảng 2%. And the risk factors increase with hypertension and with age. Và thường thì những cái bệnh nhân OSA sẽ bị tăng huyết áp. So with obstructive sleep apnea, there are physiological changes and medical complications associated with it. Và thường thì những bệnh nhân mà mắc OSA thì sẽ có những thay đổi về sinh lý cũng như là các biến chứng y khoa. To include arrhythmias, cardiac failure. Thường thì những biến chứng y khoa đó sẽ có là thay đổi rối loạn nhịp tim hoặc là suy tim, ischemic heart disease, hoặc là những cái bệnh tim do thiếu máu, systemic and pulmonary hypertension, hoặc là những cái bệnh tăng huyết áp, động mạch phổi hoặc là tăng huyết áp hệ thống. And when you review the literature, there are over 3,400 articles. Và bây giờ thì đã có hơn 3.400 các bài nghiên cứu về phương pháp điều trị cũng như là về bệnh OSA. So you can do a lot of research on your own, and you'll note that there are 13 non-surgical options and 19 surgical options. Và theo như các cái bài nghiên cứu này thì chúng ta có khoảng 13 phương pháp điều trị không cần phẫu thuật và 19 phương pháp điều trị có liên quan đến phẫu thuật. So the pathophysiology behind obstructive sleep apnea is basically a partial or complete closure of your upper airway during sleep. Về mặt sinh lý bệnh học của cái chứng ngưng thở có nghĩa là cái phần đường hô hấp phía trên của chúng ta bị đóng một phần hoặc là bị đóng toàn bộ. And the obstruction can occur at any level, at the nasopharynx, oropharynx, hypopharynx. Và cái việc mà tắc nghẽn này có thể xảy ra ở bất cứ vị trí nào, ví dụ như là trong khoang miệng hoặc khoang họng vân vân. And there's a score. It's called the AHI. That's the Apnea Hypopnea Index. Và khi mà điều trị hoặc là tìm hiểu về cái bệnh OSA thì chúng ta cũng cần phải biết được về cái chỉ số AHI. Chỉ số AHI có nghĩa là chỉ số ngưng thở, giảm thở. And the severity of OSA is determined by your score. So 5 to 15 is mild, 15 to 30 is moderate, more than 30 is severe. Và cái chỉ số AHI này sẽ cho thấy được mức độ nghiêm trọng của chứng OSA của bệnh nhân. Theo đó thì chỉ số ASA từ 5 đến 15 là dạng nhẹ, 15 đến 30 là dạng vừa và trên 30 là dạng nặng. The score is retrieved from a sleep study, and it's basically adding all of the apneic and hypopneic events in an hour. Cái chỉ số AHI này sẽ được đo trong một cái nghiên cứu giấc ngủ, và cái nghiên cứu giấc ngủ này sẽ cho chúng ta biết được số lần ngưng thở và giảm thở của bệnh nhân trong mỗi giờ ngủ. So remember, apnea is cessation of breathing for more than 10 seconds, and hypopnea is constricted breathing that can result in a desaturation in your oxygen blood saturation level to below 95%. Và chúng ta cũng nên nhớ rằng cái việc ngưng thở có nghĩa là cái đường thở của chúng ta hoàn toàn bị tắc nghẽn trong vòng 10 giây hoặc hơn. Còn cái việc giảm thở có nghĩa là cái đường thở của chúng ta bị hẹp trong vòng 10 giây hoặc hơn, và cái mức độ giảm bão hòa oxy trong máu của chúng ta là khoảng 95%. So when you're in a supine position and you're laying on your back, you'll have the occlusion in the retropalatal or retroglossal area. Those are the two common sites. Và về cái giải phẫu học về OSA thì các bạn có thể thấy nhìn trong cái bức hình phía bên dưới, cái đường thở của chúng ta đang bị nghẽn ở cái vùng phía sau họng và phía sau lưỡi. This is a screening tool for obstructive sleep apnea that many general dentists use in the United States. Và đây là cái dụng cụ sàng lọc OSA để dùng trong chẩn đoán OSA mà rất nhiều các cái nha sĩ ở Hoa Kỳ sử dụng. And this is the Epworth Sleepiness Scale. You can actually take this off the internet from the University of Maryland Medical School. Và đây được gọi là thang ngủ Epworth, và các bạn có thể
tìm thấy được cái thang này ở trên mạng, đặc biệt là từ cái nguồn Đại học Maryland. So if you have a patient that comes into your practice and you suspect some daytime somnolence or fatigue, or the patient complains of just sleepiness, this is a tool that you'd like to use and ask these questions. Khi mà có một bệnh nhân đến phòng khám và than phiền rằng người ta không ngủ được, hoặc là người ta mệt mỏi, hoặc là buồn ngủ vào ban ngày gì đó, thì chắc bạn nên sử dụng cái dụng cụ sàng lọc này để chẩn đoán OSA. So some of these questions are sitting and reading, and if your chance of dozing, meaning if you will fall asleep while you're sitting and reading a book. Cái chance of dozing có nghĩa là cái tình trạng mà bạn cảm thấy buồn ngủ khi mà bạn đang ngồi và đọc sách, thì có các cái điểm số từ 0 đến 3. So if you have a high chance, you give yourself a score of 3. Nếu như mà bệnh nhân cảm thấy dễ buồn ngủ khi ngồi và khi đọc sách thì sẽ cho họ cái điểm số là 3 hoặc là 2 nếu như cao nhất. If you have a low chance, then it's 0. Còn nếu như mà cái việc mà không cảm thấy buồn ngủ khi mà ngồi và đọc sách thì là không. So these are the other situations. When watching television, do you fall asleep? Và một vài cái trường hợp khác mà các bạn cảm thấy buồn ngủ, ví dụ như là đang xem phim mà cảm thấy buồn ngủ. How about sitting inactive in a public place? Và khi mà các bạn ngồi không ở những cái nơi công cộng. As a passenger in a car for an hour without a break, do you fall asleep? Ví dụ như là khi bạn đang đi trên xe trong vòng 1 giờ, bạn có cảm thấy buồn ngủ không? How about when you lie down to rest in the afternoon? How easily do you fall asleep? Và vào buổi trưa chiều mà chúng ta đang nghỉ ngơi thì chúng ta có cảm thấy buồn ngủ vào lúc đó hay không? Sitting and talking to someone? Khi mà chúng ta ngồi và nói chuyện với một ai đó. Sitting quietly after lunch? Hoặc là sau khi ăn trưa thì chúng ta ngồi im lặng một chút. Or in a car while stopped in traffic? Và đôi khi có những cái trường hợp là khi chúng ta đang đi xe ô tô và gặp đèn đỏ, chúng ta dừng lại thì chúng ta cảm thấy buồn ngủ hay không? If you score 10, that is considered sleepy. Nếu như cái điểm số tổng của bạn là 10 thì có nghĩa là bạn buồn ngủ. If you score 18, I would send them to a sleep specialist for referral. Nếu như mà con số điểm tổng của mình là 18 trở lên thì chắc chắn phải gửi bệnh nhân đến một chuyên gia giấc ngủ. So here in Da Nang, and I'll refer to the oral surgeons in the audience, do you have any sleep labs? Cho tôi hỏi ở Đà Nẵng của chúng ta có cái phòng thí nghiệm giấc ngủ nào không ạ? Put you in, maybe? So that's where you would go for a PSG, a sleep study. Cái PSG là polysomnography, có nghĩa là cái phương pháp đa ký giấc ngủ được sử dụng trong phòng thí nghiệm. It doesn't look very comfortable, does it? So what they're measuring is electroencephalogram, your normal brain activity. Cái phương pháp đa ký giấc ngủ này thì đo rất là nhiều thông số của cơ thể của chúng ta. Đầu tiên đó là sóng não, eye muscle movement, electrooculogram, chuyển động nhanh của mắt, electromyogram, muscle activity, những cái nhịp cơ, and electrocardiogram, your heart, và nhịp your heart rhythm, and also your oxygen saturation. Và đo cả cái mức độ giảm của hòa oxy trong máu nữa. And that's how they determine whether you have what your score is in apnea and hypopnea. Do you stop breathing for 10 seconds, or does your blood saturation level drop? Sau khi cái sử dụng phương pháp đa ký giấc ngủ này thì các cái chuyên gia có thể chẩn đoán được bạn có bị ngưng thở hoặc là giảm thở khi ngủ không nhờ vào chỉ số RFE chúng ta nói lúc nãy. Now there is a sleep study that's a split night sleep study. Có một cái nghiên cứu giấc ngủ được gọi là nhiều giờ trong đêm, in which the first hour is really just to determine that you actually have obstructive sleep apnea. Và trong những cái số giờ đầu tiên thì người ta sử dụng để chẩn đoán thử xem có chính xác là bạn đang bị ngưng thở tắc nghẽn khi ngủ hay không. And then the rest of the night is used to put a device, which is the CPAP, the continuous positive airway pressure, and to determine how much air needs to be pushed in to keep all of your airway intact and open. Và nếu như mà phát hiện có OSA hay còn gọi là ngưng thở tắc nghẽn khi ngủ thì